Tiếp nối hành trình khám phá những thánh tích Phật giáo, mình đến Sa Nát. Sau lưng mình chính là bảo tháp Dhamek do vua Ashoka xây dựng để tưởng nhớ cái nơi mà Đức Phật đã giảng pháp lần đầu tiên. Chính tại nơi này, Đức Phật đã chia sẻ về 4 chân lý của cuộc đời, mở ra con đường thoát khổ và đạt được an lạc. Cũng ở Sa Nát, mình biết thêm một đạo nhìn có vẻ giống nhưng mà không phải đạo Phật. Hãy cùng mình thăm thú xem nơi này ngày nay có gì đặc biệt nhé. Hi, xin chào các bạn, lại là Noah đây. Mình đang có mặt tại Sa Nát, cách trung tâm Varanasi khoảng 10 km. Đây là một trong 4 nơi thiêng liêng nhất của Phật giáo, tức là Tứ Động Tâm. Chính nơi này, sau khi Đức Phật giác ngộ đã chia sẻ bài pháp đầu tiên mở ra con đường thoát khổ. Để có thể di chuyển được đến Sa Nát thì ngày xưa sau khi giác ngộ ở Bodh Gaya, Bồ Đề Đạo Tràng ấy, Đức Phật đã đi bộ hơn 200 km để đến đây. Còn ngày nay, để đi từ Bodh Gaya tới đây, bạn có thể đi tàu hoặc là xe khách đến Varanasi trước, rồi bắt taxi hoặc tuk tuk đến đây. Mình thì đã có một chuyến bút kinh hoàng từ Bodh Gaya. Các bạn có thể xem lại video của mình trước đó nhé. Đằng sau lưng mình là khu di tích lịch sử Sa Nát, gắn liền với cả cuộc đời của Đức Phật Thích Ca. Và để vào trong cái khu vực này thì sẽ mất vé. Nếu bạn mua vé online trên web chính thức của Cục Khảo cổ Ấn Độ thì có giá là 250 rupee cho người nước ngoài. Còn mua trực tiếp ở đây thì sẽ là 300 rupee. Nhấn mạnh là giá vé cho người nước ngoài nhé. Còn người Ấn ý, thì giá chưa bằng 1/10, tức là chỉ có 25 rupee thôi. Như mình thì mình thấy là ngay ngoài cổng ấy có mấy người họ bán cái vé online ấy, giá là 250 rupee một người. Thì mình cứ mua của họ, xong rồi vào người ta sẽ quét code. Sau khi mua thì người ta cho mình một cái mã QR code, mình chụp lại từ cái máy của họ và mình vẫn vào được. Đằng sau lưng của mình chính là cái khu khảo cổ Sa Nát. Di tích này được vua Ashoka xây dựng từ thế kỷ thứ 3 trước công nguyên. Như mình đã chia sẻ trong video về Bodh Gaya, Bồ Đề Đạo Tràng, vua Ashoka là người có công cực kỳ lớn trong việc lan tỏa đạo Phật ra khỏi lãnh thổ Ấn Độ. Giờ chúng ta sẽ vào trong tham quan nhé. Khi bước vào từ phía ngoài, chúng ta sẽ thấy trụ đá Ashoka. Trụ đá Ashoka đánh dấu các điểm quan trọng, nhưng trụ đá ở đây còn đặc biệt hơn thế. Phần đầu của trụ đá này là 4 con sư tử và chính là biểu tượng cho quốc huy của Ấn Độ. Tất nhiên thì hiện trụ đá này đã gãy rồi, nhưng mà cái phần đầu ấy thì đang được trưng bày ở bảo tàng gần đây. Còn phần trụ đá này thì được bảo vệ như thế này. Bây giờ là hơi trễ rồi nên là mình không còn kịp vào bảo tàng nữa. Ở nơi đây là còn rất là nhiều tàn tích từ thời của vua Ashoka. Ngay bên cạnh gần đó chính là tàn tích của tịnh xá Mulanganda Kuti. Tịnh xá này đánh dấu nơi Đức Phật an cư trong mùa mưa đầu tiên, ngay sau khi thành đạo. Mulanganda Kuti gốc thời Phật thì rất là đơn sơ. Tiếp đó, nếu mà mình không nhầm thì đây chính là tàn tích của bảo tháp Dhammarajika. Lúc này thì đang có một vị sư và một số Phật tử đang đọc chú ở đây. Cảm giác rất là linh thiêng. Bảo tháp này được vua Ashoka thờ xá lợi Phật. Ban đầu thì nó rất là cao, có thể tới 30 mét. Tuy vậy, bảo tháp đã bị phá hủy nghiêm trọng. Đặc biệt nhất là vào năm 1794, một cái vị quan chức địa phương đã lấy gạch của tháp để xây chợ ở Varanasi, đồng thời tìm kiếm kho báu bên trong. Sau lưng mình chính là bảo tháp Dhamek do vua Ashoka xây dựng để tưởng nhớ cái nơi mà Đức Phật đã giảng pháp lần đầu tiên. Tháp Dhamek bắt nguồn từ Dhamma Chakra, bánh xe pháp, biểu tượng cho giáo lý của Phật, gắn liền với sự kiện Phật thuyết giảng bài pháp đầu tiên cho 5 người đệ tử. Vua Ashoka xây tháp để tưởng nhớ điều này. Tháp này thực ra đã được xây lại và mở rộng hơn nhiều so với thời của vua Ashoka. Sự mở rộng này chính là được nâng cấp dưới triều đại Gupta vào khoảng thế kỷ thứ 5 đến thế kỷ thứ 6. Hiện tại, tháp cao khoảng 43,6 m với đường kính là 28 m. Phần thân bằng gạch. Trên thân tháp có rất nhiều hoa văn độc đáo và tinh xảo, ví dụ như là hoa sen này, và được trang trí bằng đá sa thạch. Tháp này thì không có lối vào bên trong. Lúc mình đi thì mình có thấy một đoàn Phật tử người Trung Quốc vừa đi vừa tụng niệm.
Họ đi khoảng vài vòng quanh tháp. Ở đây mình vẫn cảm nhận được một cái nguồn năng lượng rất là bình an và nhẹ nhàng. Bây giờ thì mình sẽ vào chùa Mulanganda Kuti hiện đại. Chùa này rất đông du khách. Bên trong thì có tranh vẽ lại toàn bộ cuộc đời Đức Phật ở trên tường ấy. Tuy nhiên thì mình không được phép quay ở trong cái khu này, cho nên là mình chỉ có thể mô tả lại như vậy thôi. Chùa cũng rất là gần vườn nai, Lộc Uyển mà. Tuy nhiên lúc mà mình đến thì khu vườn nai đã không cho phép được vào nữa rồi. Khu vực bên trong của ngôi chùa hiện đại cũng có một cây bồ đề. Cây bồ đề này cũng được lấy từ cái cội bồ đề ở cây bồ đề Sri Lanka, chính là cái cây mà được lấy từ cây gốc ấy. Và ở đây có các cái tượng mô phỏng lại cảnh Đức Phật đã giảng Pháp. Nếu bạn nào thắc mắc rằng trong cái bài Pháp đầu tiên Phật đã chia sẻ những gì, Đức Phật đã chia sẻ 4 chân lý của cuộc đời, hay Việt Nam mình hay quen thuộc với từ là tứ diệu đế, 4 sự thật, 4 chân lý về khổ, nguyên nhân của khổ, sự diệt khổ và con đường thoát khổ. Ở đây cũng có những cái vòng xoay Pháp Luân giống như ở Bồ Đề Đạo Tràng. Nếu bạn đã xem video về Varanasi của mình thì sẽ thấy sự tấp nập sôi động. Trong khi ở đây chỉ cách 10 km thôi nhưng mà không gian yên tĩnh và yên bình hơn nhiều. Trước khi vào chùa Mulanda Kuti hiện đại, mình đã vào một ngôi chùa trông rất yên tĩnh. Tuy nhiên, ở đây có quy định rất là khắt khe, đó là phải cởi giày ở ngoài. Và vào trong thì phải rửa tay. Mình đã thấy có cái gì đấy rất là khác rồi. Chắc nơi này là nơi linh thiêng cho nên là họ sẽ khó hơn một chút. Vào bên trong mình cũng thấy có tượng Phật và cứ cắm cúi lạy mãi thì phát hiện ra đây hóa ra là chùa của đạo Kỳ Na. Đạo Kỳ Na có vẻ giống với đạo Phật nhưng là một tôn giáo rất khác biệt. Ví dụ như cùng đều là ăn chay nhưng đạo Kỳ Na thì khắt khe hơn nhiều. Họ thường chỉ ăn các loại rau củ, quả, thu hoạch mà không làm tổn hại cây. Họ sẽ không ăn các cái loại rau mà phải nhổ cả cây, bởi vì như thế sẽ làm chết cây. Cũng có thể là vì khắt khe đến như vậy mà số lượng tín đồ của đạo Kỳ Na không nhiều, chỉ khoảng 4 đến 6 triệu người thôi, ít hơn nhiều so với cả là các Phật tử, đúng không các bạn? Tuy nhiên thì họ thường là những cái người rất giàu có, tỷ phú giàu nhất nhì, hiện giờ thì ông đứng thứ hai nhưng đã có lúc đứng thứ nhất của Ấn Độ, cũng là người theo đạo Kỳ Na. Bên cạnh không gian của các di tích thì bên ngoài họ cũng trang trí những cái bức tranh và cũng có rất nhiều các cái quầy bán đồ để ăn. Hơi tiếc một chút là bởi vì mình trải qua quá nhiều biến cố nên thời gian để thăm Sanat không được nhiều. Tuy vậy, đây cũng là một trải nghiệm hết sức là thú vị. Còn bây giờ thì mình sẽ cần phải quay trở lại Varanasi thôi. Nếu các bạn yêu thích hành trình của mình thì hãy nhấn theo dõi, like và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.